Bệnh về hạt nghèo về tiền máu và tiền máu thì cô cũng không trao cho chị để nói cho ba em tiền máu và cô cũng xin đại diện cho gia đình cảm ơn gia đình chị Phúc và chúc gia đình luôn luôn sức khỏe an lạc. Các con xin tôi chữa bệnh, con chúc cô Cúc sang con dồi dào sức khỏe, sống hạnh phúc bên gia đình. Con chúc cô Cúc mạnh khỏe, con chúc cô Cúc để cho con liền tôi chữa bệnh. Con chúc cô Cúc sống vui vẻ gia đình và hạnh phúc. Đây cô Cúc ơi, cô cảm ơn cô Cúc đã hơn tiền chữa bệnh. Chúc con sức khỏe, chúc cô Cúc khỏe, chúc cô Cúc sức khỏe.